Mỗi lần mà họ đạp á, thì cái gối nó có thể là cử động như vậy, thì cái dải chậu chày ở đây nó sẽ cấn vào trong cái này, cái dải chậu chày, còn cái này là cái lồi cầu của xương đùi. Thì do cái động tác, cái cử động của mình á, thì cái dải chậu chày này nó tiếp xúc, nó cọ sát với cái lồi cầu của xương đùi, thì lâu ngày nó sẽ dày lên và xung quanh nó có dịch. Đây là cái hình axial và đây là cái hình Conan, cái dải chậu chày là cái màu đen. Nó có tụ dịch ở quanh cái dải chậu chày. N'oublions pas aussi des petites choses qui peuvent être de diagnostic assez caractéristiques à l'IRM. Une découverte fortuite ici d'un schwannome du nerf fibulaire commun, où on a l'image en comète avec une petite tumeur bien circonscrite en hypersignal T2, hyposignal T1, avec l'image en comète, la queue de comète ici, du nerf qui va vers le schwannome et du nerf qui repart ici au niveau du schwannome. Đây là một cái phát hiện mà có khi là một cái phát hiện tình cờ, nhưng mà cái hình của nó đặc hiệu. Đây là một cái schwannome của cái thần kinh mắt chung. Thì trên cái hình của mình đó, là nó tín hiệu trên T2, giảm tín hiệu trên hình T1, nhưng mà nó có cái dấu nó đặc biệt đó, là cái dấu đuôi của sao chổi. Thì đây là cái dây thần kinh nó đi tới cái schwannome này, và ở dưới đây mình thấy nó là cái dây thần kinh nó đi ra. On va en fait s'intéresser là uniquement à la pathologie ligamentaire et on va voir les os du ligament croisé antérieur. Alors voilà, en préambule, l'aspect d'un ligament croisé antérieur normal, où on retrouve ici une structure en hyposignal qui est souvent parfois hétérogène, avec plusieurs faisceaux, un faisceau antérieur et un faisceau postérieur, que l'on peut retrouver, comme vous le voyez ici, soit dans le plan coronal, soit dans le plan transversal. Mình kết thúc cái phần thứ nhất, phần 1 của cái bệnh lý về gối. Bây giờ mình sẽ qua phần 2, vì cái phần 2 này mình sẽ nói nhanh hơn, và chủ yếu là nó liên quan tới cái bệnh lý của các cái gân. Đầu tiên đó là mình nói về cái dây chằng chéo trước. Đây là những cái hình mà dây chằng chéo trước bình thường. Thì đây là cái dây chằng chéo trước mà nó giảm tín hiệu như thế này ở trên hình cộng hưởng từ. Có khi nó chỉ có mình thấy được có một phần của cái bó sợi thôi. Tuy nhiên có những cái trường hợp á, là cái dây chằng chéo trước nó có thể có hai cái phần bó sợi, và cái tín hiệu của nó như vậy nó sẽ không có đồng nhất. Đây là các sagittal. Như tôi nói với các bạn á, là cái dây chằng mình hoàn toàn mình có thể thấy ở trên các cái mặt phẳng khác. Ví dụ như là ở đây là cái mặt phẳng Conan và trên cái mặt phẳng axial. Ce ligament croisé antérieur, c'est le ligament le plus important pour la stabilité du genou. Dây chằng chéo trước là cái dây chằng quan trọng nhất trong cái việc để giữ vững cái khớp gối. Voilà encore un autre aspect dans le plan sagittal et dans le plan coronal où on peut parfaitement différencier les deux faisceaux du ligament. Thì đây là cái dạng của cái dây chằng chéo trước ở trong cái mặt phẳng sagittal ha, và đây là mặt cái phẳng Conan. Trên cái hình này thì mình sẽ phân biệt được hai cái bó, một cái bó trước trong và một cái bó sau ngoài của cái dây chằng chéo trước. Et ça illustre bien l'intérêt des séquences en 3D où vous pouvez reconstruire des images dans le plan parallèle au ligament croisé antérieur. Như vậy thì những cái hình 3D rất là quan trọng, tại vì từ cái hình 3D ban đầu mình có thể tái tạo lại các cái hình đi song song với cái trục của cái dây chằng chéo trước. Alors dans les lésions traumatiques, il va y avoir des signes directs qui vont être l'épaississement du ligament et son hypersignal. Et voyez que cet hypersignal et l'épaississement du ligament, on le voit non seulement dans le plan sagittal, mais on le retrouve aussi très bien ici dans le plan coronal, ou même ici dans le plan transversal. Trong cái trường hợp mà có đứt cái dây chằng thì cái dây chằng nó sẽ dày, nó sẽ lớn hơn rất nhiều và nó tăng tín hiệu ở trong dây chằng. Thì các cái dấu hiệu mà đứt dây chằng đó không phải là chúng ta chỉ có thể thấy được trên hình sagittal đâu. Trên hình Conan các bạn cũng thấy dày dây chằng, tăng tín hiệu của dây chằng. Trên hình đây cũng vậy, trên hình axial mình cũng có thể thấy được là dày dây chằng và tăng tín hiệu trong dây chằng. Alors parfois,
lésion peut prendre un aspect distendu. On voit ici que le ligament croisé antérieur a un aspect ondulé avec une augmentation de son signal, alors qu'en arrière, le croisé postérieur est parfaitement en hyposignal. Đôi khi á, thì cái biểu hiện của đứt dây chằng đó là cái dây chằng này nè, mình thấy nó giãn sống, nó cái bờ nó không còn sắc nét nữa và nó tăng tín hiệu. So với cái dây chằng bình thường là nó sẽ cái ranh giới nó rõ và nó đen, nó giảm tín hiệu như thế này. Ce ligament croisé, il peut parfois se perdre son orientation normale et il va parfois venir se reposer sur le ligament croisé postérieur qui est ici. Et on voit ici le ligament croisé antérieur qui vient se mettre en nourrice sur le croisé postérieur. Nourrice, c'est ça veut dire? Nourrice, il vient se reposer dessus. Il vient se Nhiều faire cajoler khi par... là cái dây chằng á, không phải là nó mất liên tục, nhưng mà mình thấy là cái hướng, cái đường đi của cái dây chằng chéo trước này nó không có còn bình thường nữa. Bình thường á, thì cái dây chằng mình chỉ thấy có một cái đường thẳng căng như thế này thôi, nhưng mà trong cái trường hợp này là cái dây chằng chéo trước á, mình thấy nó quẹo, nó gặp góc và nó quẹo, nó gặp góc, nó nằm tựa lên trên cái dây chằng chéo sau. Đó, thì cái đường đi của cái dây chằng chéo trước này là không bình thường, nó tựa ra cái trước của cái dây chằng chéo sau. Les autres signes que l'on va rencontrer dans les lésions ligamentaires, ce sont des contusions osseuses, parce qu'à partir du moment où le ligament croisé antérieur va être rompu, le genou va devenir instable. Donc le tibia va venir se cogner contre le fémur. Cái dấu hiệu gián tiếp trong cái tổn thương của dây chằng chéo trước đó là cái tổn thương cái dọc xương. Một khi mà cái dây chằng chéo trước bị đứt thì cái gối của mình nó không có còn vững nữa, và như vậy là cái mâm chày, cái xương chày nó sẽ đụng vào trong cái lồi cầu và nó gây ra những cái dọc xương. Et ces contusions osseuses, elles vont se traduire par un hypersignal au niveau de l'os. Trên nền cộng hưởng từ thì cái dọc xương nó sẽ tăng tín hiệu ở trên hình cộng hưởng từ. Ici, on voit le ligament croisé antérieur qui est totalement rompu et qui est devenu horizontal dans l'échancrure. Ở đây thì cái dây chằng chéo trước nó bị đứt hoàn toàn và có một cái phần của dây chằng nó bị đổi hướng, thay vì nó phải chết như thế này thì bây giờ nó là nằm ngang và nó nằm trong cái hố gian đồi cầu. On retrouve aussi une lésion méniscale caractéristique, qui est une lésion verticale avec une désinsertion ménisco-capsulaire. Ở đây nó còn kèm theo cái thương tổn bong của cái sụn trên ra khỏi cái bao khớp. Cái hình này rất là đặc hiệu, mình thấy là có một cái khe tăng tín hiệu dịch ở cái phần bờ ngoài của cái dây chằng, và cái dây chằng nó bong ra khỏi cái bao khớp. Et les lésions la localisation la plus fréquente de ces contusions osseuses, c'est la partie postérieure du plateau tibial latéral. Cái vị trí dập xương đặc hiệu đó là ở phần sau của cái mâm chày ngoài. Les autres localisations qui sont assez caractéristiques, c'est ce qu'on appelle les fractures de second. Et on peut, quand on a une lésion du ligament croisé antérieur, on peut avoir un petit arrachement ici de la partie la plus latérale du plateau tibial latéral, de sa partie marginale, qui s'explique par l'insertion à ce niveau du ligament collatéral latéral, qui va être caractéristique cette fracture est caractéristique d'une lésion du ligament croisé antérieur. Cette lésion peut se caractériser par un arrachement osseux ou par un hypersignal osseux. Có những cái thương tổn mà dập xương trong cái đứt cái dây chằng chéo trước đó, là cái chỗ này là cái bờ ngoài của cái mâm chày ngoài thì nó bị bong ra một miếng. Lý do là cái đây là cái dây chằng bên ngoài nó bị giật, nó bị rứt và nó làm bong ra một cái phần của xương, thì cái tên của nó đó là gọi là gãy Segan. Thì mình thấy cái dấu hiệu này thì là nó là cái dấu hiệu chỉ điểm đặc hiệu cho trong cái đứt cái dây chằng chéo trước. Cette fracture de second est relativement rare, mais elle est vraiment pathognomonique d'une lésion du croisé. Cái loại mà gãy Segan bong một cái miếng xương của cái mâm chày ngoài này thì cũng ít gặp. Tuy nhiên nếu mà nó có thì là nó dấu hiệu chỉ điểm, nghĩa là chẩn đoán chắc chắn là có đứt dây chằng chéo trước. Autre contusion qu'on peut rencontrer,
Lors de la lésion du croisé antérieur, donc le fémur va venir embrasser le plateau tibial, et cette contusion qu'on retrouve sur le plateau tibial, on peut aussi la retrouver en miroir sur le condyle fémoral. C'est ce qu'on appelle la kissing fracture. Le fémur est venu embrasser le tibia. Trong cái tổn thương đứt cái dây chằng chéo trước á, thì cái vị trí mà dọc xương thì nó là ở cái lồi cầu ngoài của xin lỗi ở cái khi mà đứt cái dây chằng chéo trước ha, thì cái lồi cầu nó sẽ ôm cái mông chày ngoài. Thì hồi nãy là mình thấy là nó có dọc xương của cái mông chày ngoài. Tuy nhiên á, là vì cái lồi cầu này nó ôm, nó đụng chạm vào trong cái mông chày, cho nên là nó cũng bị dập xương. Đó, thì như vậy mình thấy hai cái hình này nè là đối xứng nhau qua gương, cho nên là nó ôm nhau, mình gọi là gãy mà hôn nhau ha. Thì cái dập xương vừa ở lồi cầu và vừa ở mông chày. Alors voilà, par exemple, on va retrouver la lésion du plateau tibial postérieur et puis aussi la lésion du condyle fémoral latéral. Như vậy thì chúng ta thấy ha, là dập xương ở lồi cầu ngoài, xin lỗi, ở mông chày ngoài và dập xương ở lồi cầu ngoài. Et ces lésions peuvent poser des problèmes parce qu'en fait, à la partie du condyle fémoral, elles vont aussi intéresser le cartilage, et c'est ce qui explique que chez les gens qui ont présenté des ruptures du ligament croisé antérieur, progressivement, le genou va dégénérer vers de l'arthrose. Khi mà có cái loại mà gãy xương, xin lỗi, khi có cái loại mà đứt dây chằng mà có cái dập xương mà theo cái kiểu này á, thì mình cần phải chú ý, tại vì trong cái trường hợp này á, ngoài cái dập xương nó còn có cái tổn thương của cái sụn khớp. Thì những cái bệnh nhân này mà có tổn thương sụn khớp thì cái tiến triển của nó có thể dẫn đến một cái thoái hóa khớp gối. Dans les traumatismes importants, on va pouvoir retrouver des contusions osseuses qui sont en fait diffuses au niveau du genou, au niveau des deux plateaux tibiaux et puis au niveau des deux condyles fémoraux. Trong những cái trường hợp mà chấn thương nặng thì những cái dập xương có thể ở nhiều nơi, có thể ở cả mông chày trong, mông chày ngoài, như là lồi cầu trong, lồi cầu ngoài. Il y a une lésion du croisé antérieur, il y a aussi une lésion du ligament collatéral médial, et puis il y a aussi ici une lésion du ménisque médial. Trong cái trường hợp này á, là cái chấn thương nó nặng, thì ngoài cái dập xương ở nhiều nơi rồi, thì đây là cái tổn thương của dây chằng chéo trước ha. Ngoài ra có tổn thương của dây chằng bên trong đó, và ở đây còn có tổn thương của cái sụn trên nữa. Alors chez l'enfant, on peut rencontrer la symptomatologie et la sémiologie IRM des lésions du ligament croisé antérieur chez l'enfant est la même que chez l'adulte, mais il faut quand même savoir que chez l'enfant, on peut rencontrer des contusions osseuses alors qu'il n'y a pas forcément de lésions ligamentaires associées. Đối với trẻ em á, thì la lésion du ligament croisé antérieur chez l'enfant, c'est la même sémiologie que chez l'adulte. Nếu như mà ở trẻ em á, thì tổn thương cái dây chằng chéo trước nó cũng biểu hiện y chang như tổn thương dây chằng chéo trước ở người lớn. Tuy nhiên ở trẻ em có một cái tình trạng á, mà các bạn cần biết, đó là cái dập xương nhưng mà không có tổn thương dây chằng. Mais il faut bien comprendre que chez l'adulte, les contusions osseuses, elles sont la plupart du temps associées à des lésions ligamentaires, mais chez les enfants, on peut rencontrer des contusions osseuses alors que les ligaments sont normaux. Như vậy thì ở người lớn á, thì những cái khi các bạn thấy có cái hiện tượng mà dập xương á, thì các bạn đi kiểm tra xem có tổn thương dây chằng hay không, tại vì ở người lớn thì cái đó rất là thường gặp. Tuy nhiên ở trẻ em có những cái trường hợp dập xương nhưng mà không có tổn thương dây chằng. Ví dụ như ở đây nó có cái dập xương nhưng mà cái dây chằng chéo trước này nó bình thường. C'est lié au fait que les articulations chez l'enfant sont plus laxes que chez l'adulte. Lý do là tại vì cái khớp ở trẻ em á, nó lỏng lẻo hơn so với ở người lớn. Alors on peut aussi voir sur l'IRM des signes d'instabilité, et on peut voir le tiroir antérieur, le décalage du tibia par rapport au condyle fémoral chez les gens qui ont des ruptures du croisé antérieur. Trên nền cộng hưởng từ, mình có thể đánh giá cái phần gọi là mất vững của khớp gối trong cái trường hợp mà đứt dây chằng chéo trước. Thì ở đây là các bạn thấy cái xương chày nó di lệch ra phía trước, mình gọi là cái dấu hiệu kéo trước, và mình có thể đo cái mức độ di lệch, mình đo cái bờ sau của cái mông chày so với cái bờ sau của cái lồi cầu.
il est bien évident qu'à ce stade-là, le chirurgien, lui, a déjà fait cliniquement le diagnostic de lésion du croisé antérieur. Cái hình này mình thấy được trên cộng hưởng từ thì nhưng mà trước đó là cái phẫu thuật viên họ khác, họ làm cái test ngăn kéo thì họ cũng đã biết được là có đứt dây chằng kéo trước rồi. Alors, l'intérêt en fait de l'IRM, c'est éventuellement parfois d'aller voir si la rupture est complète ou si elle est partielle. Cái ích lợi của cái cộng hưởng từ là người ta cũng biết là đứt dây chằng kéo trước rồi đó, nhưng mà bây giờ người ta muốn xem là đứt toàn phần hay đứt bán phần của cái dây chằng kéo trước. Et pourquoi c'est important? Parce que la lésion partielle, elle va cicatriser, alors que si la lésion est complète, ce sera beaucoup plus compliqué. Vì sao mà người ta quan tâm như vậy? Tại vì nếu mà đứt bán phần thì cái dây chằng nó có thể lành được, nhưng mà nếu mà đứt toàn phần của dây chằng thì cái vấn đề trở nên khó hơn. Et dans les ruptures partielles, l'IRM va donc montrer un épaississement du ligament que l'on retrouve dans le plan sagittal ou dans le plan coronal, voire aussi dans le plan transversal, mais elle va aussi montrer la persistance de fibres ligamentaires qui sont continues. Trong trường hợp mà đứt bán phần thì mình thấy ở đây là cái phần mà dây chằng nó bị đứt thì nó dày lên và nó tăng tín hiệu. Mình có thể thấy trên mặt phẳng sagittal, trên mặt phẳng coronal hoặc là mặt phẳng axial. Thì trong cái đứt bán phần, đây là cái phần đứt, nhưng mà cái sợi mà nó còn nguyên thì mình vẫn thấy được, nó vẫn liên tục và nó vẫn giảm tín hiệu. Et en fait, ce qui est intéressant de demander à l'IRM, c'est de voir si le ligament a conservé son orientation. Et c'est cet argument-là qui va pouvoir nous permettre de dire que le ligament a des chances de cicatriser de manière fonctionnelle et anatomique. Ça, c'est un élément important que doit apporter l'IRM. Si le ligament reste bien orienté, il a des chances de cicatriser. Si le ligament s'est complètement effondré dans l'échancrure, malheureusement, le genou va rester instable. Cái chi tiết mà cũng quan trọng ở trên cái hình cộng hưởng từ chúng ta cần phải biết trong cái trường hợp mà nó đứt một phần là cái hướng đi, đó, cái chiều hướng của cái dây chằng. Nếu như mà cái dây chằng nó vẫn giữ cái hướng bình thường, mặc dù nó đã bị đứt một phần rồi mà cái hướng đi của nó vẫn theo đúng cái trục vậy, thì cái cơ may mà nó lành được thì là có, là tốt, là nhiều. Còn trường hợp mà cái hướng đi của cái dây chằng nó không có còn như bình thường mà nó bị lệch ra phía sau hoặc là nó lệch vào bên trong của cái hố gan rồi cầu thì cái gối này nó sẽ là cái gối mất vững. Alors le rôle de l'IRM dans les lésions ligamentaires, évidemment, c'est de confirmer le diagnostic en montrant les signes directs et indirects. C'est de caractériser la rupture, c'est-à-dire effectivement préciser si la rupture est complète et désorientée ou au contraire si elle est incomplète et bien orientée. Như vậy thì cái vai trò của cộng hưởng từ trong trường hợp đứt dây chằng kéo trước, thứ nhất là để xác định là có chẩn đoán hay không, thì chúng ta sẽ dựa vào những cái dấu hiệu gián tiếp và dấu hiệu trực tiếp của đứt dây chằng. Thứ hai nữa là coi như là xác định cái đặc điểm của cái đứt này là đứt một phần hay là đứt toàn phần. Cái dây chằng kéo trước này, cái hướng đi của nó còn bình thường không hay là nó đã đổi cái hướng đi. C'est aussi de rechercher des autres lésions associées à la lésion ligamentaire, en particulier les autres ligaments qui sont susceptibles d'être blessés, ce qu'on appelle les points d'angle, regarder les ménisques et aussi apprécier le cartilage. Tous ces éléments-là sont importants pour le chirurgien pour savoir s'il va prendre une décision chirurgicale et faire une ligamentoplastie ou au contraire ne pas opérer le genou. Ngoài ra thì cộng hưởng từ mình cũng phải đánh giá những cái thương tổn khác kèm theo, có tổn thương của dây chằng hay không, có tổn thương của cái gốc ở phía sau hay không, và có tổn thương cái sụn chen hay không. Tại vì tất cả những cái yếu tố đó nó giúp cho phẫu thuật viên quyết định là họ có phải tái tạo cái dây chằng hay không. Je vais juste passer sur les ligamentoplasties qui sont les techniques de réparation du croisé. L'IRM est intéressante pour éventuellement faire le diagnostic de rupture itérative du ligament croisé, mais elle est surtout très intéressante pour mettre en évidence ces anomalies ici que l'on peut retrouver en avant de la ligamentoplastie et qui sont ce qu'on appelle des cyclopes lésions. Bây giờ tôi nói một chút xíu về nghĩa là cái hình ảnh của cái cộng hưởng từ
mà sau khi mình có tái tạo phục hồi lại cái dây chằng chéo trước thì trên cái hành trọng hưởng từ thì mình hoàn toàn có thể nói được á, là cái dây chằng này nó có bị cái dây chằng mà mình tái tạo đó nó có bị đứt lại hay không ha. Rồi ngoài ra nữa thì nó có một cái tổn thương mà mình gọi là cyclose, là đây là một cái khối mô mềm ở phía trước của cái dây chằng mà đã được tái tạo mới. Ces lésions vont apparaître dans les mois qui suivent la ligamentoplastie et ce sont des fibroses et de la métaplasie chondroïde qui va venir développer une masse à la partie antérieure de l'articulation et qui va empêcher le patient de pouvoir étendre de manière satisfaisante le genou. Donc le patient va rester en flexor et ne pourra pas avoir une extension satisfaisante. Cái cyclose này là cái gì vậy? Là chỗ này nó là cái mô xơ và nó tăng sản của cái sụn và nó ở cái phần trước của cái gối, ở phía trước của cái dây chằng mà mình tái tạo lại, và như vậy thì nó làm cho cái gối nó bị kẹt, bệnh nhân không có duỗi thẳng được cái gối mà cái gối nó lúc nào nó cũng ở tư thế gấp. Ces lésions sont importantes à diagnostiquer parce que le chirurgien sous arthroscopie va venir enlever cette masse. Cái chẩn đoán mà có cyclose là rất là quan trọng, tại vì nếu mình chẩn đoán là có cái cyclose này á thì phẫu thuật viên bằng cái nội soi khớp gối thì người ta mổ, người ta lấy cái khối này đi. Alors, rapidement, je vais vous montrer des images des autres lésions ligamentaires comme le croisé postérieur. Tôi cũng nói nhanh một chút xíu tổn thương của các cái dây chằng khác, ví dụ như trong trường hợp này, ở đây là cái dây chằng chéo sau. La sémiologie, c'est exactement la même que pour le croisé antérieur. Thì cái triệu chứng mà đứt dây chằng chéo sau thì nó cũng y hệt như là đứt dây chằng chéo trước. Le ligament va être en hypersignal et épaissi. Dây chằng bị đứt thì sẽ dày lên và sẽ tăng tín hiệu. Ces lésions sont beaucoup plus rares que celles du croisé antérieur et elles surviennent plus volontiers dans les accidents de la voie publique. Dây chằng chéo sau, cái tỷ lệ, cái mức độ mà của đứt dây chằng chéo sau thì nó ít gặp hơn nhiều so với đứt dây chằng chéo trước. Đứt dây chằng chéo sau thì có thể gặp trong những cái trường hợp bị tai nạn giao thông. C'est le traumatisme du tableau de bord où la voiture va rentrer dans le genou, va rompre le croisé postérieur et éventuellement au niveau de la hanche va être à l'origine d'une luxation postérieure de la hanche. Thì cái tình huống mà chấn thương là như thế nào, là cái xe nó tông trực diện vào mình và nó tông vào trong cái đầu gối, thì sẽ đứt cái dây chằng chéo sau và thậm chí nữa là ở phía trên nó có thể bị trật khớp háng ra sau. On peut aussi rencontrer dans les lésions du croisé postérieur des zones de contusion osseuse comme dans les lésions du croisé antérieur. Trong cái bệnh cảnh mà đứt dây chằng chéo sau, ngoài cái đứt dây chằng thì mình còn có thể thấy cái dập xương ha, cái dập xương cũng tương tự như trong trường hợp mà dập xương của đứt dây chằng chéo trước. Les ligaments collatéraux, c'est exactement la même sémiologie. Ici, on a une lésion du ligament collatéral médial qui est épaissi et en hypersignal. Đứt của cái dây chằng bên thì triệu chứng nó cũng tương tự. Ví dụ như trong trường hợp này là dây chằng bên trong dày lên và tăng tín hiệu. Ce sont des Livniolone lesions. On ne touche pas à ces lésions. Những cái tổn thương mà đứt dây chằng bên trong này thì thường là mình để yên đó, không có đụng vô. Elles vont cicatriser spontanément. Cái dây chằng tự nó sẽ lành sẹo. Plus problématiques sont les lésions du ligament collatéral latéral. Bây giờ mình sẽ nói qua về cái dây chằng bên ngoài. Parce que ces lésions, en fait, vont être à l'origine d'une instabilité rotatoire du genou. Cái dây chằng này quan trọng, mình cần phải biết là tại vì nếu mà đứt cái dây chằng bên ngoài này thì nó sẽ ảnh hưởng là cái gối nó bị mất vững, xoay. Ces lésions sont rarement isolées, la plupart du temps elles sont associées à des lésions du croisé antérieur ou éventuellement du croisé postérieur. Thường ít có khi nào mà có tổn thương dây chằng bên ngoài riêng lẻ. Thường thì cái tổn thương dây chằng bên ngoài này nó sẽ phối hợp với là đứt cái dây chằng chéo trước, hoặc là cũng có thể nó kèm theo cái đứt dây chằng chéo sau. Et on va finir par une pathologie qui n'est pas une indication d'IRM.
Bây giờ mình sẽ nói qua một cái bệnh lý khác. Thật ra thì cái bệnh lý này nó cũng không có cần phải làm cộng hưởng từ. C'est la luxation de la rotule. Cái này mình gọi là cái trật của cái xương bánh chè. Normalement, quand quelqu'un se luxe la rotule, il n'y a pas d'IRM à faire. Thường nếu mà một cái bệnh nhân mà bị trật xương bánh chè, thường là không có chỉ định làm cộng hưởng từ. Mais parfois, ces traumatismes initiaux vont ne pas être diagnostiqués par le clinicien. Tuy nhiên, trên thực tế thì có những cái trường hợp là cái chấn thương ban đầu nhưng đã có trật rồi, nhưng mà phẫu thuật viên không có nhận ra, không có biết là có trật cái xương bánh chè. Et le patient va arriver aux urgences à la suite d'un traumatisme avec un genou qui a triplé de volume et qu'il sera impossible d'examiner. Thì cái bệnh cảnh mình hay gặp là cái gì? Bệnh nhân sau khi mà bị chấn thương nhập viện tới cấp cứu, cái đầu gối nó sưng rất là to, sưng gấp 3 lần cái bình thường, và như vậy cái gối nó to quá, nó sưng to quá, vậy không có thể khám bệnh được. Dans ces cas-là, la crainte du médecin, c'est qu'il y ait une lésion du ligament croisé, donc il va adresser le patient à l'IRM. Và trong cái tình huống đó thì phẫu thuật viên người ta sợ rằng là có đứt cái dây chằng chéo trước, cho nên là họ chỉ định cái cộng hưởng từ. Mais à l'IRM, on va trouver des contusions osseuses qui sont dans des localisations tout à fait atypiques, et en particulier sur le bord médial ici de la patella et sur le versant marginal du ligament collatéral du condyle fémoral latéral. Tuy nhiên trên cái cộng hưởng từ thì mình sẽ thấy được cái gì? Thấy được cái dọc xương, nhưng mà cái vị trí của nó là nó hơi đặc biệt. Ở đây là mình thấy là dọc xương ở cái phần trong của cái xương bánh chè, và ở trên cái lỗ cầu ngoài thì lại có cái hiện tượng dọc xương. Ces contusions osseuses sont liées au fait que la rotule est sortie de la trophée fémorale et elle est venue taper contre le condyle fémoral avant de revenir à sa place. Cái lý do mà vì sao mà mình có cái vị trí dọc xương là nó lạ như vậy, lý do là cái xương bánh chè này nó đã bị trật ra bên ngoài, nó đập vào trong cái lỗ cầu ngoài, sau đó nó quay trở lại cái vị trí bình thường của nó. La conséquence de ça, c'est qu'il y a une rupture du ligament patellaire médial ou aileron rotulien médial. Lý do mà vì sao mà cái xương bánh chè nó lại di chuyển nhiều như vậy là vì ở đây là nó đứt cái dây chằng chè đùi, cánh bánh chè cánh bánh chè trong và cái dây chằng chè đùi trong. Et si je regarde sur le coup, la coupe latérale ici, par exemple, le croisé antérieur, il est ici, il n'est pas ici et il est normal. Nếu mà mình liếc mắt qua, tại vì phẫu thuật viên nói rằng là sợ là đứt cái dây chằng chéo trước, thì bây giờ mình nhìn vào trong cái hố gian bồi cầu thì mình thấy là cái dây chằng chéo trước này nó không có dày mà nó cũng không có tăng tín hiệu, tức là cái dây chằng chéo trước này bình thường. Donc l'IRM, dans ce cas-là, permet de redresser le diagnostic. Như vậy thì trường hợp này nhờ cái cộng hưởng từ thì mình sẽ nghĩa là đảo ngược cái chẩn đoán, nó không phải là tổn thương của dây chằng chéo trước mà nó là tổn thương của cánh bánh chè trong và dây chằng chè đùi trong. C'est terminé pour le genou. Je suis désolé, on a dépassé un petit peu le temps. Vous allez pouvoir aller déjeuner jusqu'à 13h30 pour qu'on puisse reprendre, parce qu'après, n'oubliez pas, il y a le football ce soir. Je suis à votre disposition si vous souhaitez poser des questions. Je serai juste à côté. Thì bây giờ mình đã hết của cái phần khớp gối, và bây giờ các bạn được nghỉ, được ăn trưa cho đến 1:30. Thì các bạn biết rằng là buổi chiều mình cũng còn rất là nhiều bài, nhưng mà bây giờ thì tôi vẫn rất là sẵn sàng nếu mà các bạn có câu hỏi gì